Wow, trời tối nhờ. Đậu phộng. Các anh em, ờ, có thể mọi người thấy là nếu mà mọi người có xem thì mọi người có thể thấy là mình skip lung ta lung tung rồi. Nói chung là đến một cái đoạn mà có lẽ mọi người không biết ở đâu đâu. Thì đây, mở map cho mọi người xem. Mình sau khi làm cái nhiệm vụ của cái ông bá tước xong ấy, và cái kết là không thể cứu được tất cả mọi người đấy, thì mình có đi mở map đấy. Nói chung là mình làm gần hết rồi. Những cái chỗ nào mà mình kiểu chưa mở được ấy, hầu hết là tại vì nó level nó quá cao thôi. Cái con đấy nó vào nó kiểu nó tát mình phát mình chết luôn à đấy, không làm gì được. Còn nhiệm vụ thì nói chung nhiệm vụ thì mình làm gần hết ở trong Valen rồi. Còn cái nhiệm vụ này ấy, là cái nhiệm vụ mình phải vào trong Novigrad thì mình mới tiếp tục làm được. Ok, thì mình định, còn main quest bây giờ thì mình định đi đến nhà của Triss. Ok, rồi, mình sẽ skip tới cái đoạn Triss rồi anh em, xong mình giải tiếp nhá. Ok, nói chung là cho một số anh em nào chưa có biết thì Triss là người yêu cũ của Geralt. Geralt sau khi bị mất trí nhớ ấy thì nói chung là bị Triss nó lừa tình anh em ạ. Đấy. Thế là trước là yêu Triss. Tại sao các cái nút này nó cứ nhảy thế nhở? Khó chịu thế. Cái bình thường là kiểu trước là Geralt yêu Yennefer ấy, nhưng mà sau khi bị mất trí nhớ thì Triss mới thấy cơ hội của mình, thế là mới kiểu lừa tình Geralt. Đấy, không cho Geralt biết về Yennefer hay là kiểu câu chuyện quá khứ của Geralt để có thể đến được với đẹp trai quá mà. Đấy, là muốn lấy Geralt làm của riêng mình. Why are you wandering the streets, eh? Tempting decent men to indecent folk. I must go to the well. Em gái bị làm sao đấy? Think the lady's grown tired of your company. Ô, đây không phải là cái em mình giúp à? What lady? See her ears? She elf. And everyone knows that elves are always doing something on the sly. I'm not doing anything, I elf swear luôn it. là kiểu I must just làm một fetch cái gì some đấy. water. Where will you put it? Where's your Không tốt. jug, eh? Where's your bucket? Em này bảo là em chỉ đi lấy nước thôi. Ôi, để nó được yên đấy. Leave her be. By what right you giving me orders, eh? Let's go, Rennie. Killing's like batting the knife for witchmen. Chết lệ. You can breathe. It's over. Over? For you, perhaps. You'll go on your merry way. But I must stay here. And they will too. Nothing I can do about that. Then why get involved at all? You didn't scare those boars off for my sake. For your own. To feel just and noble. Đúng, mày giúp nó còn ra chịu chảnh nữa, bảo là anh làm như thế thì được cái gì hả? Anh có làm bọn nó sợ đâu. And remember, we neither need nor want your pity. Mày, ồ. Wow. Cái nào kia? Còn xin nữa. I need rest. Còn gì đây? King of Beggar. Vua của bọn ăn mày á. What's the hurry? Mix to yourself. Đúng là em kia mẹ chảnh nhá nhờ. Đậu phộng ạ, cứu nó còn cần. Anh có sợ, anh có dọa bọn kia đâu. No discounts, no credit. Anh còn discount em ơi. Anh còn làm Got ra. an itch needs scratching? Aren't you too old to be out whoring? Mình không có già quá nhá, mình mới có 22 thôi. Long as they pay, I don't care.
phố này đẹp mà sao loạn vậy? Sod off. Ôi thành phố này đẹp quá. Ôi ôi. It's clear as the eternal fire. Phun fire my ass. Đâu rồi? Triss đâu rồi? Hey, you. Seen in his prime Philly. À dưới này à, nhầm. Mình ngu không? Bet you're sweaty and all that armor. What do you care? Wouldn't you rather sweat on me? Oh. Damage. Captured and displayed in a sight. How are we to fight a pestilence that changes form? What is that? Đốt sống luôn ạ. Anh nhớ. No evil can survive the holy fire. The holy fire enlightens, burns, and cleanses. Nó là nó phóng giải một cái gì đấy. Behold the flame of grace and mercy. Special fire for you, freak. Nice, slow burning. You'll beg for mercy in all the voices known to you, like the others of your species. No, I wanted only to live like you. Help me, kind folk, please! Đốt sống luôn ạ, kinh. À là cái thằng này là cái thằng biến hóa kiểu copy được giống người khác ấy, Doppler. Đốt nhanh thế. Hỏa thiêu kiểu này nhanh thế á? Sure hope Dudu hasn't met the same fate. Why the stench is entirely different. Rồi. The new fiend. Big ball. Xin lỗi. Ôi chuồn. Đứng ở đấy nó bảo Witcher nó đốt mình luôn đấy. Ui, nào có Triss đây à? Ôi, mà làm gì nhà bạn gái cũ tao đấy? Hey, sod off. We're looting here. Chuyện gì mà anh dai? Not here for the loot. Interested in the sorceress who lived here. We're supposed to believe that. Tao muốn biết là cô Triss sống ở đâu? Yeah. Cô gái đang sống đây. Most likely hiding in some rat trap with the rest of them. Đang đi trốn rồi. Tại sao lại trốn? Who's she hiding from? Temple guards cracking down. Còn All lính ở trong cái mages thành are này. fair game. Yeah, they Giết round hết. them up like Phải giết hết bọn rats. phù thủy. Bắt chúng như là chuột. Thế anh biết là Someone's ai gotta know biết more. thông tin về I'd look Triss for không? her in the putrid grove. Đến Putrid Grove mà tìm. Grove? Lớp gì nhỉ? Putrid Oh, no. Grove. Where is it? I wouldn't know. Biết được. Rumor has it, it's a place for freaks and oddities. You'd fit in well there. Maybe. Thing is, gotta know how to get there. They say you've got to get there Tôi biết through là the phải đến như sewers, thế nào. but you've got to enter them outside of town. Đi xuống cống á. Few know where exactly though. Ask a beggar. Or spot yourself a thief. Follow him. Beggars and thieves got to pay tribute to the king of beggars. Word is, they do it in the grove. Mean to say the local beggars have a king?
Crown, scepter, and all that. Wouldn't Bây giờ phải đi scoff, tìm gọi là mate. thằng vua của mấy cái King bọn of ăn mày beggars, ấy. it's a Bọn ăn xin. moniker. Yeah, for a man who everyone in Novigrad respects deeply. And watch yourself. Menger himself don't even go to the grove. Someone call for me. Wonder why. Cái sự Smenga. lồng Temple God. Thieving vermin to the confession chamber. What, but sir, what's the offence? This is some sorcerer's bitchy shop. bọn này bảo cướp chỗ Think này that thì sao? gives Đây là you cái the chỗ right to của steal her property. một con phù thủy mà. Sorcerers, Cửa hàng mages con of phù all thủy. types are outlaws. But by law, the temple guard takes possession of their belongings, Mà theo luật and the thì rule of lính law still holds in Novigrad. mới là lấy được những cái thứ đồ này. Là bọn này bị bắt bởi tội ăn cướp à? You know a bat can sniff out a moth a mile away. You know a bat can sniff out a moth from miles away. Một cái lồng gì? What's your point? I ask the questions, Witcher, and as bats sense moths, so I sense freaks. And start by warning them, Novigrad's no place for your kind. Novigrad không phải là nơi của chỗ cho mày đâu. Cái chỗ này cho ai? Heard Novigrad was no place for mages. Now you're telling me it's no place for witchers. So who's it a place for? Righteous folk professing the one true faith in the eternal fire. Nothing I can do to you now. Eternal But just fire know mới được that I kiểu know you're here. One welcome ở đây. misstep, one error, you'll make a mistake is inevitable. I'll be the first to learn of it. And when I do, it'll be standard procedure. Like for every Bảo là magic mình mà oddity phạm phải who lỗi lầm dares nào là taint nó biết this ngay. city's air. Và nó sẽ là người trừng phạt mình. Be seeing you. Ô, mày lại sợ mày quá cờ nhở? Đánh nhau không? Gớm. Cái mồm thôi, mấy thằng này chỉ được cái mồm thôi. Từ từ, mình phải tăng độ sáng lên đã. Ui, vãi nồi ạ. Chỗ này bị bọn lính nó vào nó đuổi hết ra khỏi nhà rồi. Ui. Đồ gì ấy? Cái mình vừa nhặt được đâu? Ở đây. Rồi, đeo tay này vào đi, trông tay này trông xấu lắm. Không tí nữa chạy ra ngoài bán đồ nhỉ? Nhà của em này em muốn đi không? Hairbrush. Only ever known Triss to use one like this. Đây là lược chải tóc của em Triss đấy. Herbs, roots. Triss turned to healing. Triss là làm ấy à? Bác sĩ ở đây à? Ôi giời, có cái jump scare mình ở đây không? Đâu rồi? Amulets are emanating magic. Gotta be Triss's. She was allergic to potions. Em này bị dị ứng với thuốc á? Ba tầng lận. Ui, trông đẹp nhờ. Tím này.
wounds. All dried up. Hoa hồng của nhớ là sao? Sách xong đem đi bán được. Áo này. Triss's. Never knew her to drop them on the floor. Em thì không bao giờ vứt quần áo lung tung như thế này. Đấy. Một người ở khá là sạch sẽ. Cái này là bị ấy rồi. Bọn cướp nó lút hết rồi. Chắc thế. Nhiệm vụ là bây giờ đi theo cái bọn cướp. Xem bọn nó đi đâu. Oh, deepest apologies, Governor. Fetch some metal, you wretch. I've been robbed! Thief! Cho nó à? Camera kiểu gì đây? Mình không quay được camera anh em ạ. À đây quay được rồi. So the worst scum flows into Novigrad. Sorceresses, their debauchery putting whores to Đâu ấy? shame. You are the... Ah, here crawls a witcher. Look! The corpse like Wobbly. It's some overripe sheep's Mẹ feet. rồi. Ah, now she was a beauty. That ain't real fire. Oh. It is too. Oh, smear acid. That's why it don't burn. Ơ. Đi đâu mẹ rồi? Sick. Sick of it. Check at home later. Ơ nó đây này đúng không? Die sinner. Let's take feet on corpses. You Devour see their how hearts and well eyes. Tối thế mà mình không nhìn thấy một cái gì nữa. Rất là khó nhìn này. Nhưng mà trong recording thì nó rất là sáng nhá. Hết rồi đấy. Chắc là do ngoài trời sáng quá ấy. Chiếu vào mắt mình không nhìn. Bluewood takes a cut. Cleanwood takes a cut. How's a man any needs master? Cái chỗ này là sao? Help a poor fellow. Take pity on me, misery, good folk, and aid a man crippled by misfortune. Wow. Word is nothing's free in Novigrad. Cái ấy ngày xưa đây à? Now one come bursting with questions. Now, where do you folk gain the idea we beggars know everything? I need to see this and I need to find that one who robbed me brother. Fuck if I know. Đang tìm There's this place in Novigrad they call the Putrid Grove. cái gì về nó không? Aye, it's about right. Well, Novigrad's full of nooks and crannies with odd names. Looking to sightsee, buy a bloody map. Bảo là men mua một like cái you map, frequent this mua một cái alley. bản đồ mà xem. And I've heard they fed you all shit and you smiled and ate it. Now, don't mean no offence. Go in peace. My head spins. Bảo đi theo thằng trộm mình mất xứ dấu vết rồi. The thinking customer will see right away the best deals this side of the pond. À, đường bố mình. Why buy tomorrow what you can buy today? Any needs, master? Aid a veteran of the struggle against the Black once. Where do you fight? Angrin early on. In Sedaris last, along the banks of the Pontar. Nhau, Cinderis. So, help me out. Giúp cái gì? Tốt đây, xong rồi chào nhá. Now you help me. Gotta find the back alley locals call the Putrid Grove. It's Về important. Grove ấy. Don't know naught about no grove, putrid or other. Don't generally care much for orchardry. This is urgent. Leave me be, I don't know. Ain't a kingfisher. You're sorted for at least 2 days.
80 đồng của mình. Novigrad is a state of mind. Theo anh ra anh biết gì về Puchikov Look không? kindly on a wretched soul. Aid one who last saw nourishment 3 days past. Đã không ăn trong 3 ngày Give you rồi a á. crown. Crown's enough, my lord, when your gut's so empty it's stuck flat to your spine. Could give you more on one condition. Có thể cho You tell me mình where nhiều you drop hơn. your takings for the day. I'd drop them with my lady. Serious trouble if I didn't. Ăn mày cũng có bạn gái này. Nó bảo là sau khi là em kiếm được tiền vào ban ngày thì em phải đưa cho vợ em vào buổi tối. Đấy. Nếu mà không đưa tiền cho vợ là sẽ bị ăn đập. Bảo thế. I Trời think ơi. you take them to the Putrid Grove. As far as I'm concerned, the king of beggars can stick his crown up his arse, then shove it even deeper with his scepter. Bugger won't get a broken copper for me. Nó bảo You're tao either không quan pretty tâm damn cái brave thằng or just plain stupid. What's he gonna do? Break me legs? bọn Let ăn mày. him. Me taking's double as a cripple. From what I hear, they'd break your legs just to start. Some coin for me future widow, then? There. Now tell me where the Putrid Grove is. It's the least you could do. I don't know. And believe you me, I don't want to know. God protect. Thằng này không biết và thằng này nó cũng không muốn biết ấy, kiểu thế. Nó rất là sợ, nó không hẳn là sợ, còn nó không quan tâm. Thành phố này, chỗ bán đồ ở đâu nhỉ? Chỗ bán đồ à? Ít ngoài này ạ. Ngoài này cũng có này. The Grindstone mà. Much as life. Wars. Wars everywhere. Arms for the poor. Nó đây đúng không? Ơ He sensed something. Gotta stay further back. Đó là nó này. I've been robbed! Look awfully suspicious to me, tramp. Không phải tao nhá. Và cái thằng đi trước mặt tao này này. Dancing on a scaffold. They've gone too far. How will you make a living? We've no monsters. Dựa vào tường huýt sáo. Em không để ý. Buổi hát hay quá anh Giai ơi. Sir, sir, be merciful. Give us a crown, eh? My mum's sick, and if I don't feed her, well, she's like to die of hunger. Gọi là cho tiền để mà nuôi mẹ nó. All right. I'll give you some coin, but you gotta tell me where the Putrid Grove is. I don't know that. Thằng nào Keep không your biết coin, I Puchid don't know a Grove. thing. Move on. Be gone. Bảo là giữ tiền đi, em không biết gì về Puchid Grove cả. He could pierce. Đó, kinh khủng không? The bonny birds that Rồi anh Giai. dance by here, cheeks like full bellows. Đi đường khác nhá. Wow, mình muốn có một cái gọi là áo choàng giống như bọn này. I's a war veteran. Wow, trông giống kiểu Assassin's Creed vậy nổi. Thích vậy. Đưa tiền cho thằng khác rồi. Đi ra này mà đúng không?
cutscene nhỉ? Oh, I've had enough of living. Got a problem? Cảnh đẹp quá nhỉ? I had no right thinks you're a bigger rat picker than me. Tai bán gì ấy? Rượu à? Stand to see those mugs anymore. Enough to feed the toinks. Anh thuyết trình hay quá anh ạ. Eternal fire, keep me safe. Officer, taking a rest from witch hunting. Greetings, Your Honor. Good to see you again. Nó vừa cho tiền, nó đưa cho thằng này tiền đây này. This up, you'll earn yourselves a preferential rate. Good, I enjoy shagging freaks. And three-titted wenches are badly Come on, good folk, come quickly. Allow me, sirrah. Knock knock. Open up. Who are you and what do you want? Anh có gì đằng sau ấy? Doing some sightseeing. Kinda curious about what's beyond this Thầy gate. đang đi tham My quan thành phố. brother-in-law was curious. Worms been eating him for 5 years now. Ôi dồi ôi, thế á? Thằng này bảo là anh rể của nó cũng rất là hay tò mò. Bây giờ thì mẹ gọi là sâu xiếc các thứ là đang ăn thằng đấy 5 năm rồi. Thế à? Take a look. What do you see? Yellow eyes, pair of swords, mutated killer, methinks. Ngoài Heard this đấy. place was a meeting spot for oddities. Heard right. Know the password, get him free. Don't know it. Gotta contribute to the Grove's upkeep. À, nếu mà biết password của Don't bọn này know thì the được vào. password. Pay up then. Bao nhiêu tiền? 50 đồng thôi á? Bọn này bảo password thì được vào miễn phí, không thì phải trả tiền. Đấy, Catch. 50 đồng. You may enter. Cứ phải enter. Right after you leave me your weapons. They'll be safe in my locker. Được. À, cướp thôi. Đấy. Fine. Make sure you don't lose them. No Đừng worries. làm mất nó. Be waiting for you once you're done with the king. Wow, không hiểu thằng vua của cái bọn ăn mày là bọn là ai nhỉ? Gặp ông vua nào hết. Ủa, See what it's come to. Convince those knaves on the city council that spells are not needed on a whim, but positively gọi indispensable. phù thủy rồi các thứ là ở đây hết. Case, please Chỗ dành cho những người How are things? không bình thường. Ồ, lên Triss à? About time we made something clear, sorceress. Yes, high time. Me and my men will manage just fine without the help of you or any other mages. But you, well, without our help, you're sitting ducks for the temple guard. Who do I spy? Là ai đây? Geralt? Geralt? Hey, Triss. Triss. See you two know each other. See you two know each other well. I was curious whether you'd managed to find me, Witcher. Tôi rất tò mò không hiểu là anh có tìm được tôi hay không. Sao ông lại biết là tôi sẽ đến Your tìm ông? spies tell you I was looking for the Putrid Grove? My skull would be a home for bottom-feeding river fish if I didn't keep an ear to the ground.
And please, Putrid Grove, ugly name for our cozy little hideout, wouldn't you say? Con này gọi là cái gì? Con này nó. So what would you call this dive? Dunno. The Garden of Liberty, maybe? For a man who shakes down beggars and thieves for tribute, you're quite the romantic. You say tribute, I say taxes. You say thieves, I say hard-working street clerks. Ok anh dài. See, Witcher? I've got plans. Big plans. Có một kế hoạch gì đấy to Far-reaching lớn. plans to reshape this city head Thay to đổi cái toe. thành phố này. Ever thought of seeking a seat on the city council? City Council is a puppet troupe with a hierarchy of the Church of the Eternal Fire as its puppeteer. Until recently, that is, when Radovid and his witch hunters took the reins. The semblance of power don't interest me. Không có muốn gì đến gọi là quyền lực cả. A man with a vision. One day, the so-called free city of Novigrad will be truly free. But before that can happen, we got to rid it of superstition, farting around about the hallowed essence of the eternal fire. Nonsense for kiddies. Apparently not. Cheering crowd at the execution. Mostly adults. Any crowd of rabble will cheer to the stench of burning flesh. But one day, folk will understand the eternal fire's naught but a leash around their necks. They call this place the Putrid Grove, but it's the rest of Novigrad that's putrefied. This here's the last bastion of normality, sanity, reason. I'm actually glad someone like you's found his way to our city, because it will be our city one day, Geralt. Mark my words. Yours, plural. Yeah, mine. And me friends. But that's a tale for another time. For now, I'll leave you two alone. Because like I see, well, you clearly need it. Thôi để hai bọn em được. Geralt, I have a lot of things to take care of in town. I'll be glad to tag along. Kéo. Không được, nhưng đây là bạn gái cũ. Tỉnh lại đi tí. Mày yêu Yennefer mà. What's your arrangement? He using you? Helping me to survive, actually. 6 months ago, if somebody said Triss Marigold would be working for a Novigrad criminal, I'd never have believed it. 6 months ago, Triss Marigold parted. Chưa kịp nói hết. Madam Sorceress. Beautiful as ever. Damn shame to part. Don't fret. Bound to be back soon. Nice to hear a few kind words, but my friend needs his weapons. Course, I got 'em. Said I'd have 'em and give 'em back. So I'm giving 'em back. Here's your junk. Thanks. You watch out for yourself, miss. Novigrad's not what it used to be. Not a city for you. Phải cẩn thận, tại vì Novigrad không còn là thành phố dành cho I take it you're in Novigrad on important phù business. thủy đâu. Important doesn't do it justice. I'm looking for someone. Anh đang tìm người. More precisely? Young woman who's like a daughter to me. Her. Here? Đang tìm Siri. No, impossible. She was here. There are witnesses, evidence. Was hoping you'd heard something. Siri không ở đây. You've been here a while. I need you to help me find something, anything, a trace. I'll do everything I can, of course. Who might know more? Ai biết hơn? Em bảo là em sẽ tìm mọi cách đó. À, cái thằng vua lúc nãy thì nó bảo là nó muốn thay đổi cái thành phố này để biến thành phố này thành một thành phố gọi là tự do thực sự. Tại vì bây giờ kiểu là phân biệt chủng tộc quá ở trong cái thành phố này ấy. Hello, Klug. Managed to get those magic incense ingredients? Yes, Mấy cái somewhat nguyên liệu đấy chưa? difficulties, you might say. I was walking along the canal with a sack full of goodies for you. Looked up and spied a trio of temple guards coming the other way. Get to the point, Klug. No time today for one of your long stories. Wait!
A sack full of magicalities, and they were coming straight towards me. I don't easily frighten, but I felt a cold sweat on my arse, I did. I'm afraid I had no choice. I dropped the sack in the water. I had to. Anh nổi thằng này vứt When nguyên asked liệu why, I xuống claimed sông it ạ. contained a dead cat. You shan't believe this, but they believed me. I need that package, Tại vì Klug. I've got a tại vì sợ contract. bị bắt. It must be on the canal bed. Luckily, it was heavy enough to sink. I'm sure it'll turn up if you search. You expect me to pay you, then dive for my goods into that ice-cold filth? I can do that. Where'd you toss the package? Near the crane. Second bridge in from the harbour. I didn't expect such devotion. Wanted to freshen up anyway. Let's go. Stop. Hear that? They've come for us. The fall didn't break until I began to prick his heels. Every man's got his sensitive spots. Interrogated a mage once. Pain couldn't touch him. Tore off his fingernails, crushed his bollocks, nothing. Turned out, he was devilishly ticklish. I placed a beetle on his belly and set a mug atop it. Damn near went mad. We were lucky this time, but you'd best leave via the sewers. The trapdoor's in the floor. Take care of yourself, Klug. Tới đi bằng đường cống ạ. Tại vì nó không là bị bọn này bắt mất. Ban us from having our... À đây à? Thì Đức Văn bảo là tra tấn mấy cái bọn phù thủy này chả có tác dụng gì cả, kiểu thế. Ui dồi ôi, ăn nhà mình ạ. Ôi đi đây. There's a draft. Should be an exit here. Klug wouldn't have sent us here if there wasn't. Must be a lever on this Ôi wall. giời ơi, nặng đồ quá rồi. Ba hai ạ, vãi nồi ạ, 32 ạ. Passage. Đường gì? Free City of Novigrad. Name actually used to mean something. The very reason so many mages came here after the massacre at Loch Huyên. Thought they'd be safe from Radovid's reapers. Instead, they jumped out of the frying pan into the fire. But Novigrad stands on top of a mountain of coin, and winning a war takes 3. Judging by what Klug said, the parcel should be around here on the bottom. Unless the poor man was mistaken. He's been forgetful ever since Manga interrogated him. Seems to be suffering from a persecution complex, too. Current must have carried the sack seaward. I'll swim towards the port. Coming with? Maybe some other time. Don't know what you're missing. Water's thick with pungent oils. Guessing it'll do wonders for my complexion. Bảo là có lẽ lần sau em bơi cùng anh. Ra để mình lo đấy. Nó tối vãi nổi. Mình nhìn được cái gì mình cho bạn tiền luôn đấy. Đây.
nhầm nút F đấy à. Ui giời. Find the parcel? Or did you get wet for no reason? Nothing like a refreshing swim in a filthy canal. Found a few fish, a rusty anchor, the carcass of a boat. Oh, and this. Oh, my package. Hope the contents aren't soaked through. Oh, you're a doll. Giọng của Triss nghe cute à? Seem to be in your element. Still remember my elements? How I use them? Come on, 6 months isn't that long. It's not like I'm senile. But you do have a history of amnesia. I've recovered my memory Mình đã hẹn completely. hò với em này trong 6 tháng That should stop people from taking advantage of you. Someone's been taking advantage of me. I have, for one. I've never even intimated. We need to hurry. Em này đã sử dụng mình cùng mình ấy. Mình vừa bảo là mình vẫn nhớ về Greetings, về em sorceress. ý, về các thứ về em ý kiểu thế. I didn't expect you to bring company. Có vấn đề gì à? Is that a problem? By the eternal fire, no. I'm surprised, that's all. Together, I expect you resolve things twice as fast. You've the look of true experts. But I'd prefer you not to tarry and begin. Triss, you and Brandon here. You've agreed a price? We settled on a full coin purse. Brandon and Co. is a serious outfit. We've the largest granary in all Novigrad. You're a merchant, familiar with how commerce works? Of course. Honest pay for honest work. Nó phải trả Half trước. up front, half once the job's done. You're asking a great deal. I'm a witcher. Gotta admit, I've met my share of people who say one thing beforehand, another after the fact. Very well. Your first installment. We need to place these crystals around the granary, near anything that looks rat-related. Đặt những cái này gần. Mình cứ tưởng là màn hình bị làm sao ạ. Hóa ra là cái chỗ này nó nghiêng ạ. I'll cover half the space, you take the other half. Look for evidence of rat activity. Thing is, I know what evidence of manticore activity looks like, but rodents? Geralt, we'd both rather be somewhere else. I'd rather be sitting in a royal council meeting, but they killed my king. Look for crevices and droppings. Once we place this incense, what then? I'll cast a spell and the rats will leave. Can't do that without sprinkling incense? Don't really feel up to looking for rat shit. Stop whining. Mình đang đi diệt chuột cho cái bọn này. Có nào mà kiểu chuột đi ra đây rồi đấy. Looks like a good spot. I don't like that guy. Brandon? I don't either. He's much too fat. Can't help but agree. Em này em cũng. But no. Notice how he didn't try to haggle? Must really want the rats out. Triss, he's a merchant. He makes his living by haggling. If I worried about that sort of thing, I'd starve to death in this city. Em này em bảo là em cũng không thích thằng kia tại vì nó béo quá. Nhưng mà mình bảo là mình có cảm giác không ổn với cái thằng đấy tại Master vì monster slayer in the world's largest city, looking for rat shit. Jeez. Tại vì thằng đấy nó là một thương gia mà nó không kiểu thương lượng gì cả. Rất là lạ hiểu không? I think I plugged every hole in there. Của chuột đấy anh em ạ. All right. Cứ chuột. Get ready for some magic fireworks. Once I activate the incense, we'll have a moment to talk. Well. Now we wait for them to scurry away. Đợi nó chạy đi. Đợi bọn nó chạy đi. Interesting method. Never had much luck with rats.
Từ qua mạnh Once I bằng hit bọn one chuột. with a fork in complete darkness, trying to show off my witcher's senses. Masterful throw, really. Problem was, no one else saw it. How could they in the dark? So, what do you think? Rat catcher? It's a long way to fall from being advisor to Temeria's king. I'm just glad to see you safe and sound. Anh chỉ thấy Reconciled? bảo là anh cảm thấy tốt khi mà em vẫn còn an toàn ấy. Thật sự rất tốt khi mà không có kiểu lúc nào tồi tệ giữa hai đứa. I was worried about seeing you again. Doubted it could be pleasant. We said everything there was to say 6 months ago. I don't want to go back to that. Nói chuyện hết I'm 6 not tháng going trước back rồi to và it. It's just, không muốn quay lại. it's one thing to say khoảnh khắc đấy. something, it's another to actually do it. We promised to remain friends. I hope nothing will change that. So, tell me how Yen's Ta đã doing. hứa là làm. How do you know I found her? Đã làm bạn. You didn't answer my question. How's Yen? Cho em biết là anh đã tìm được Yennefer. Cô ấy ổn. She's fine. That's good. Asking about anything specific? Never mind. Muốn hỏi thêm gì về đã I got my answer. hơn không? Cần đâu. Em có hết câu trả lời rồi. À, không sợ chuột à? Are lovebirds having themselves a little chat instead of working? Nói chuyện mà không làm việc à? The Làm job's xong done. rồi. Geralt, those are... I know who they are, Triss. My friends begged me to I'm, notify them if I encountered a mage, sorceress, what have you. Didn't have the heart to refuse. It's a trap, Geralt. This stank from the start. Let's agree your friends were never here. Now pay the rest and let's part in peace. Ôi, You don't set the terms, mutant. mày không ra Stay luật out ở of đây. it. We're here for the witch. We're inseparable, see? Afraid you'll have to take us both. Sao mà đụng vào? If you say so. All Sao mà right, đụng vào we've bạn gái cũ talked. của tao được? Do what you gotta. Just remember, I can't help Mặc but dù get anh in không the còn way. yêu em nữa nhưng Heard mà enough from anh this vẫn phải bảo vệ boss. em. As have I. Neither is to leave here alive. Béo này. Bruising. Lao lồng này. That bastard hired me on the assumption he wouldn't have to pay me. Don't trap like a child. If not for you, we need to find Brandon. Brandon. Don't kill me. Good sir, no. They forced me. Had I not told them, they'd have set fire to my home, my warehouse. The mage hunters know no mercy. Spare me, good man. Be not like those murderers. Shut up. I should kill you. Thing is, you'd be no good to anyone but the gulls as a corpse. So you'll live and pay us double. Now. Gấp đôi. Nhanh lên. Fine. Muốn sống thì phải trả tiền gấp đôi. Your coin. Now, get. Get the Thanks, out of Geralt. here. Em phải cẩn You thận should try hơn. to keep better company. He was still better than some mages. You know, I've been thinking who might Bắt know lửa đi em. something about Ciri. And I just got an idea. There's an Oneiromancer in town, Kareen Tilly. Very capable, supposedly. Never trusted in Dreamer's abilities myself. Kareen's been very effective. You should Bắt at lửa least đi. talk. Nóng quá em ơi. She's taken a job close by. Follow the canal away from the fish market. The house is near the first bridge. Its owner, Dejonkir, is a rich banker. Cháy hết áo rồi em. I've got some things to take care of.
Another rat-infested warehouse. Not exactly. Đã đi đuổi Nothing chuột à? even remotely satisfying. Such are the times. Rất vui được gặp lại em. It was nice to see you again. You too, Carol. You should go now, before Kareen goes back into hiding somewhere. What if I want to find you? I live in the Bits, near the fish market. Stop by. It'll be nice. All right. See you later. Ôi, lấy được địa chỉ nhà em này rồi. Just passing by, wanderer? Or do you seek something specific? Đi tham quan hay là anh đang tìm gì? Rudolf de Jonkier. À đây. Of those Rudolf? de Jonkiers, yes. My ancestors laid the foundations of this city. I now own its largest bank. Didn't need a recommendation. Name would have been enough. Father always said, all ought to know your merits, son. Don't hide them under a bushel. Không hide them under a bushel. Đang tìm Corrine. I'm looking for Kareen Tilly. Oh, you've come to the right place then. Kareen is inside. Been there for a few days, dreaming the home's history. Sao anh lại ở Not đây? interested in what's going on inside? Seeing it for yourself? I'm a banker. Cursed homes scare me. Do you know how a haunting can affect property value? Point of fact, Corrine requested she not be disturbed. Corrine không muốn bị làm phiền. À, chắc là đang giải nguyền cho cái nhà của thằng này đây này. Thằng này nó bảo là nhà nó bị nguyền đây này. Why do you need to know the house's history? You a historian or on a whim? I bought this property a short while ago. Paid a pretty penny, I might add. Cái nhà này Soon after I witnessed disturbances. Nó nghĩ nó bị nguyền, nó mới cần mời cái em Corrine này đến để tìm hiểu về cái gọi là lịch sử của cái nhà này. Giggling in the night. And furniture moving about in the attic. And last week, well, you shan't believe it, I found human feces in the parlor. Cứ từ trong nhà. Mày có chắc là mày không ị đùn không đấy? I'd like to go inside, look around. I don't usually let strangers rummage around my home. Twin swords, though. You're a witcher. You may enter. Call that my whim. Con này để mình vào bởi vì nó biết mình là một witcher. Is it in case the Là first một one witcher. breaks? Smart. Ôi, tối vậy. Hello? Anyone home? Tiếng đập vỡ gì đây? Không ra mặt là tao chém đấy. Con lạy mẹ. Kéo như vậy. Phải. Cắt potion hết rồi mày. Làm thế nào để recharge? Đừng ngồi thiền. Để cho. Nói đi. Rồi. Stop! Go away! Don't do that. Leave it! Gì đấy? Put it down, please. That's blood. Don't spill it.
Please. Bỏ nó xuống. Cái gì vậy? Stop. Go away. À đây tối hôm không nhìn thấy gì cả. Ui, anh bị sao ấy? Wake up. It's just a dream. Dậy đi em. Là mơ Wake thôi. up. Nguyên mẹ rồi. The doll. The attic. Búp bê ở trên tầng trệt. À, ở tầng mái. All right. Time to check the attic. Put it down, please. That's blood. Don't spill it. Please. Stop. Go away. Leave it. Đi em ơi. Put it down, please. That's blood. Don't spill it. Please. Nó lên tầng ấy. Ở đâu? Cái lồng gì ấy? Way to the next room's blocked. Block với tao này. Yo. The hell? Bức vẽ của một cái đường cho trẻ con. Được vẽ bởi một đứa trẻ. There was a cradle on the second floor. Wonder what had happened if I laid a doll in it. Tự nhiên hết tác dụng như thế. Imo. Stop. Go away. Don't do that. Leave it. Đâu nhỉ? Another masterpiece. An oven and a blackened grate. Oh joy. A riddle. Guess I should find an oven. Còn phải giải đố nữa. Đậu phộng trong mắm tôm. Tìm một cái lò. Phải hết ấy rồi. Liệu có ở đây không? Ông nào xây layout như kít vậy? Dưới à? Rồi, đen tối này. Đi đây. À đây đây, cái lò đây.
Ôi mù, không nhìn thấy một cái gì cả. Boo! Ui, Gallagher. Did I scare you? Scared you, didn't I? Could tell you were scared. Big brave man scared of wee little Sarah. Ain't that Con này giống funny? Johnny à? I Giống cái thằng wouldn't do Johnny. that anymore if I were you, Sarah. You might scare someone so bad they'll hurt you. Why would someone hurt me? Having a muốn làm spot of tổn fun's thương not em. allowed anymore. What are you playing? That lady Cái đùa fell gì vậy? asleep, and I've sent her some horrible dreams. I'll not her wake neither. I can do that, you know. Funny, isn't it? Very funny. Làm cho Thing con kia is, nó mơ thấy I những gotta cái talk to the ác dreamer, mộng. so I'd like you to let her wake up. Little để cô Sarah dậy đi. doesn't want her to wake. Little Sarah wants to play. Sarah muốn chơi. Đây không phải trò The way chơi. you play, well, it's only ever fun for you. That's because you're a dullard. All you humans are dullards. You give the dreamer nightmares and won't let her wake up. Why are you tormenting her? Em lại tra I'm tấn not cô ấy. tormenting anyone. Scary dreams are great. Ác mộng mà What rất là I love tuyệt. is when this big end chases me. End's got these red. Why do you live in a haunted house? Em lại sống trong cái ngôi Tell nhà you nguyên the rủa. secret. The house ain't haunted. Not one bit. Nhà nó I không just bị pretend nguyền. it is. Make everyone think that. Con này It was làm sitting there mọi all người có empty. cảm giác thế. So I moved in. Bigwig from the bank then came and bought it. I don't like bankers, especially not to live with. So I decided to give him a scare. Con này không Gave thích the cái bọn banker a banker. really big scare. Bọn làm ở See, ngân he hàng. paid a lot for this house and won't give it up easily, which is why you need to find another home. Đó là vì sao em nên cầm một cái nhà khác. I don't! I won't! Sarah, Novigrad's no place for a godling. But if you want to live here, that's your business. So let's make a deal. A deal? What kind? Leave the dreamer alone. In exchange, I'll tell the banker the house is haunted. For good, no way to lift the curse. You tell him that? Mm-hmm. What if he doesn't believe you? I'm a witcher. He'll believe me. Yes? Yes? Yes! Do that and I promise not to bother your friend. Not even a little. Anh này muốn You're sống ở trong awfully này. nice, you know. I don't hear that often. Thanks. Now go wake that sleepyhead. I won't stop her. She'll get up. Bảo là nếu mà em này để cho. Good day. Thank you, Sarah. Hotling đâu phải là bọn xấu đâu đúng không? Theo mình thấy thế. Không nghĩ này. Không gì đấy. Đây là một cái đền cổ à? Em Sarah này làm cho cái bà kia không dậy được. Đấy, nhưng mà em này bảo nhà này có bị ám đâu, không bị nguyền hay cái gì cả ha. Mà nếu mà mình bảo thằng kia kiểu rời đi ấy, để nó không mua cái nhà này nữa thì em ấy sẽ để cho bà này dậy. Em này dậy thì đúng. Sao không? Who are you? Triss Marigold sent me to see you. Triss cử tôi đến đây. Horrible nightmares. Tôi đang mộng thật I was kinh khủng. supposed to dream the history of this house. Instead, I saw furniture. Hungry furniture that wished to devour me. I know it must sound foolish, but in the dream, well, it was all too real. And not at all amusing. The work of a godling.
She made people believe the house was haunted. Also injected your dreams with her little jokes. And you managed to wake me. I feel fortunate. We witchers have our ways. I thank you very much. Anh rất là nhiều. The dreams, they were awful. Any way I can pay you back? Làm sao anh There có thể is trả actually. ơn dành cho anh? I'm looking for a young woman who was seen in Novigrad. I can certainly try to help. But I'll need to clear my head first. After those deranged dreams, I feel it's full of cobwebs. Find me at the Golden Sturgeon. I rent a room there. All right. See you there. Rồi. Bảo mẹ không ám ít nữa rồi sao vẫn có tiếng trẻ con là sao? Và bây giờ phải ra bảo với ông này là nhà này nó bị ám đấy. Đây đừng có sống ở đây nữa. I saw Miss Corinne leave, but she refused to speak to me. Is the matter resolved? Or quite the opposite? A bit of both. A demon had captured Corinne. I managed to free her, but the house is still haunted. Did Corinne dream of the building's past? Yeah. Pretty horrid, apparently, though she refused to talk about it. Nobody should inhabit the place. So many crowns I paid. Oh, well. It shan't put me in the poorhouse. Anh Giai giàu mà. Truth is, we're already dependent on the... Nhất là anh Giai nên đi mua nhà khác đi anh Giai ạ. Có tiền thì mình cứ tiêu đi. 9 giờ tối rồi á. Mình ngồi thiền. Thiền. Thiền đến 6-5 giờ sáng. Oh yeah. Bây giờ đi gặp em Corinne này. Tục. Welcome, welcome. Chào mừng, chào mừng. What have you got there? Đồ điện thoại. Rồi thằng này nó sắp phá san vì mình rồi. Rồi. Farewell. So long. I serve the eternal fire. Sail to Skipper. If I see a challenger, it seeks to subdue pile driver. Ngồi với em này đâu ấy? Ram, time and again. I'll kill for some fun. Ơ? Ồn như cái gì kinh anh ơi. Có bảo gặp em này ở đây mà đúng không? Ram, time and again. I'll kill for some vodka. Gặp em này dưới tầng hay là trên tầng? Ramen supper. Been here, been there. Same shite everywhere. Whoa. Stop flexing like that. You make me nervous. Tầng đây. Lo. Em này em là người mơ hiểu không? A dream in here. Never witnessed a seance like this before, let alone participated. I will guide you. You must first achieve a kind of mental accord.
I must ask some questions. You must answer them. It's important you're truthful. Answer from your heart. Mình phải trả lời em này thật lòng. Mơ về cái gì? Your gift. Tell me how it works. It's hard to describe. To start with, I must gain an understanding of the bond between the person and the object I'm to dream about. I ask questions, try to flesh out feelings, emotions. Truth is essential in this. And though most who come to me acknowledge that, many refuse to speak openly of certain matters. Apart from which, they remain unaware of others, further obscuring things. What do you see in your dreams? I don't. It's my client who sees. My gift lies in summoning the right dreams. At times, nightmares or strong desires impose themselves on true events. It takes skill to separate seed from chaff. À, tức là em này kiểu sẽ cho mình thấy được cái giấc mơ của em ý ấy. Cái giấc mơ của em. Mà là em ý mơ nhưng mà mình sẽ là người nhìn thấy cái giấc mơ đấy. Let's begin. To start with, tell me a memory you have of this woman. What for? Kể về một ký ức về người con gái này. Please. I need the strongest, most complete memory you have of... Siri. The woman's name is Siri. Con bé tên là Siri. I accepted a job once. Did it. Asked to choose my reward, I invoked the law of surprise. Never thought I'd actually meet the child promised to me at that time. Years later, I was in the Broccolon forest. Happened on a girl there. Didn't know who she was. The Dryads wanted to keep her, turn her into one of their own. But the waters of oblivion, they failed in her case. Siri came out of Broccolon with me. I sent her back to her grandmother then. But already, I felt bound to her. By destiny. By something more. Thank you. Would you be willing to share another memory? Có kiểu muốn kiểu cho biết thêm về các quá khứ không? Yes. No need to rush. We have time. Ôi, chúng ta còn nhiều thời gian mà. Siri was orphaned during the Second War with Nilfgaard. Had no idea what to do with a young girl. So I did what I would have done with a boy and took her to Kaer Morhen. Figured some physical training, sword work, development of her stamina couldn't hurt. I remember her standing on a crumbling wall. A stone came loose, she lost her footing. Caught her at the last possible instant. Strongest memory, though, is of her coming out of her room one day, wearing a dress and claiming she was indisposed. Knew then that Siri was maturing. It was unavoidable. I was lost in the face of that. I see. Do you wish to tell me anything more? Hãy kể hết nhỉ? Em muốn nghe chuyện về Geralt với cả Siri. I think so. Tại vì mình không chơi hai cái phần trước mà. It was after her time training at Kaer Morhen. After the moment when Yennefer first called Ciri her daughter. We'd been separated. I knew she was in danger. I dreamt of her multiple times. I found her at Stigga Castle. She'd gone there to free Yen and gotten herself captured in the process. They wanted to hurt her. I remember fighting side by side with Ciri on stairs slippery from blood. It was the first time she ever deflected a crossbow bolt with her sword. Told her never to try it again. These memories, they're intense. Do you wish to continue? I have more to say. Then please do. Vậy là đấy lúc mà tôi chết á. Geralt đã I was chết. in Rivia. The Second War with Nilfgaard had just ended. There was still tension in the air. For gods know what reason, race riots erupted in the town. I tried to do something, but
Couldn't stop a riled biểu crowd. tình ở trong thành A phố. boy with a pitchfork. He ran it right through my gut. Yennefer lay dying as well. Ciri had us carried onto a boat. We sailed to a place where apple trees bloom eternal. She left us there. That was the last time I saw her. You claim the Yennefer woman đã chết has á. abilities. Tell me about them. She's a child of the Elder Blood. A descendant of bloody Falker. The rebel burned at the stake. The prophecies claim the world's destroyer will be born of the firebrand's cursed blood. Pure legend. Know when a legend transforms into prophecy? When it gains believers. I think you're right to be reticent in talking about the woman. I see. Do you wish to say more? Mình thì mình hiểu tiếng Anh đấy, nhưng mà kiểu mình không dịch nổi ra tiếng Việt ấy. Nói chung là đang kể về series và về lịch sử của series thôi ấy. Con bé là gì rồi các thứ. They call Ciri the Lady of Space and Time. Once I asked Yennefer why. She Cô gái của travels between worlds. không gian và thời gian. Con bé kiểu di Turns chuyển out I giữa don't know thế how to giới, talk about các it. thế giới. Didn't really understand much of what Yen told me. Không hiểu I just know there's more lắm to những it cái gì than mà traveling Yen to bảo với different tôi. places, and that Ciri carries immense power in her blood. Và series có sức mạnh kinh I khủng see. trong dòng máu của Do you wish to say more? Yeah, there's something else. Và con bé không thể I remember chưa Ciri having kiểm soát trouble được sức mạnh. controlling her abilities. Yennefer tried to teach her to cast simple spells, and Ciri destroyed a shed near the temple where they were. Really upset her, but it was just an old shed. I know it took her a while to gain control, and frankly, I doubt she controls her abilities fully to this day. Mặc dù là Yennefer đã dạy Do you wish to say more? Ciri để kiểm soát No. sức mạnh rồi. Can we start? Naturally, I knew you Okay. cared about her. But you Đến bây giờ told thì Ciri chưa chắc the đã có thể kiểm soát emotions được. you so carefully conceal. Let's continue, please. Make yourself comfortable and try to relax. Em này kiểu như là bác sĩ tâm lý Please ấy nhỉ? take my hand and talk of Ciri. Tell me where you think she might be. Who could be at her side? If Ciri couldn't find me, I'm sure she would have looked for another friend. Who do you mean? Nếu mà Ciri không tìm được mình thì có thể gặp người khác. Dandelion là cái thằng hát rong à? Nếu mình không nhầm. Yennefer wasn't in Novigrad. Triss was, but Ciri never found her. Maybe Dandelion. They liked each other a lot. Họ rất thích nhau. Có thế nào trở về Dandelion? Dandelion, what the hell bro? Làm phép thuật đi em. Dandelion là nhà thơ, là nhà hát rong, chẳng biết. Mà trong phim thì hình như nó là cái thằng Jaskier đấy. Mày bị tấn công à?
Dreamt of a swallow at first. After that, just nightmares. At times the dreams can multiply, show the past as well as the future. The swallow. It symbolizes Ciri. She contacted Ciri đã Dandelion. gặp Dandelion. I didn't know he was in town. The poet. Là cậu ấy I nhà heard thơ. about him. Someone left him the rosemary and thyme in their will. Rosemary and Thyme, đấy là một cái tên của một cái khách sạn nào. Tức là cái thằng Dandelion nó đã ở trong thành phố này rồi. Đấy, như đã phải The rosemary and thyme? Where's that? As you enter the city through the red light district. Ôi dồi ôi, phố đèn đỏ. The rosemary is just past it. Dandelion Red light inherited a brothel. district. So I've heard. Thanks for your Phố help. đèn đỏ. Good luck, phố đèn Witcher. đỏ. I hope you find your Ciri. Ok, còn lại là mình đăng ra xong rồi mình As long as the damp don't make me sick. nghĩ là mình cắt ra cái đoạn đấy thôi, ok, xong mình sẽ chơi tiếp. Let's go. Các bạn nào có xem thì cảm ơn rất là nhiều nha.